Mối quan hệ vốn đã rạn nứt giữa Bắc Kinh và Washington tiếp tục có thêm hàng loạt động thái căng thẳng mới sau khi Thượng viện Mỹ nhất trí thông qua đạo luật cấm tất cả các mặt hàng nhập khẩu từ Tân Cương của Trung Quốc, rồi lại bổ sung Học viện Khoa học Quân y và 11 viện nghiên cứu của Trung Quốc vào danh sách các công ty và tổ chức bị hạn chế tiếp cận hàng xuất khẩu, ra lệnh cấm đầu tư đối với công ty phát triển phần mềm nhận diện khuôn mặt SenseTime. Thì mới đây, Mỹ đã tiếp tục giáng một đòn vào nền kinh tế Trung Quốc bằng cách bổ sung 8 công ty Trung Quốc vào danh sách các công ty liên hợp công nghiệp quốc phòng. Lập tức, Bắc Kinh đã vô cùng tức giận và thề sẽ đáp trả. Giữa sức ép của Trung Quốc, Ấn Độ, Đài Loan đã bắt tay tăng cường hợp tác kinh tế. Một ngày sau khi Thủ tướng Fumio Kishida thông báo không tham gia Thế vận hội mùa đông 2022, Bộ Ngoại giao Nhật Bản tiếp tục có thêm động thái chọc giận Bắc Kinh, đó là bổ nhiệm nhân viên hoạch định Đài Loan. Gương vỡ lại lành, Đài Loan nối lại sự hợp tác quân sự với Singapore. Thượng viện Mỹ bổ nhiệm đại sứ Trung Quốc do Tổng thống Biden đề xuất. Các thông tin đáng chú ý khác, Iran xác nhận đàm phán hạt nhân sẽ tạm dừng trong vài ngày. NATO tiếp tục yêu cầu Nga rút quân khỏi biên giới với Ukraine. Anh, Úc chính thức ký kết thỏa thuận thương mại song phương. Chương trình Lương thực Thế giới cảnh báo về tình trạng mất an ninh lương thực Afghanistan. Loài cuốn chiếu nhiều chân nhất thế giới được phát hiện ở Úc. Món súp Jumu của Haiti được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể. Tất cả những diễn biến này sẽ được cập nhật ngay sau đây trong FBNC Thế giới hôm nay. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đang cùng quay trở lại với FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân hôm thứ Sáu ngày 17 tháng 12 đã tuyên bố nước này kiên quyết phản đối các động thái mới nhất của Mỹ nhằm trừng phạt các công ty Trung Quốc. Ông Uông kêu gọi Mỹ chấn chỉnh những hành động sai lầm của mình. Chính phủ Mỹ vào ngày 16 tháng 12 đã đưa ra các hạn chế đầu tư và xuất khẩu đối với hàng chục công ty Trung Quốc, bao gồm nhà sản xuất máy bay không người lái hàng đầu DJI, vì cáo buộc các công ty này đồng lõa trong việc đàn áp người dân tộc thiểu số Duy Ngô Nhĩ tại Tân Cương, làm gia tăng căng thẳng giữa hai nền kinh tế hàng đầu thế giới. Hành động của Mỹ đã phá hoại nghiêm trọng các nguyên tắc kinh tế thị trường và thương mại quốc tế, làm tổn hại nghiêm trọng đến lợi ích của các tổ chức và công ty Trung Quốc. Bắc Kinh rất bất mãn và kiên quyết phản đối những hành động sai lầm này của Washington. Chúng tôi kêu gọi Mỹ ngay lập tức chấn chỉnh những hành động sai lầm của mình. Trung Quốc luôn phủ nhận các hành vi vi phạm nhân quyền ở Tân Cương, yêu cầu Mỹ chấm dứt sự can thiệp vào công việc nội bộ của Bắc Kinh, đồng thời cam kết bảo vệ các công ty của mình trước các lệnh trừng phạt của Mỹ. Giữa lúc căng thẳng với Trung Quốc ngày một gia tăng thì Ấn Độ và Đài Loan đã bắt đầu đàm phán về một hiệp định thương mại tự do, đồng thời tạo ra một trung tâm sản xuất chất bán dẫn. Đây là một phần trong nỗ lực đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng về chất bán dẫn, vốn đang cần thiết cho các sản phẩm từ điện thoại di động đến ô tô. Vào đầu năm 2021, Ấn Độ và Đài Loan đã thành lập 4 nhóm làm việc chung, trong đó tập trung vào việc tạo ra một trung tâm sản xuất chất bán dẫn, giáo dục và đào tạo nhân lực có chuyên môn cao. Ngoài ra, hai bên cũng dự định sẽ ký một hiệp định đầu tư song phương và một hiệp định thương mại tự do. Để xúc tiến các hợp tác kinh tế này, vào khoảng giữa tháng 8 và tháng 9 năm nay, đại diện của hai bên đã gặp nhau, trong đó tập trung nhiều vào trung tâm sản xuất chất bán dẫn. Trong khi đó, vòng đàm phán về hiệp định thương mại cũng đã được lên kế hoạch. Theo nguồn tin, cả hai bên đều đang hướng đến việc để cho một trong những gã khổng lồ về chất bán dẫn của Đài Loan như TSMC hay UMC mở một cơ sở sản xuất ở Ấn Độ. Phía New Delhi đã đề xuất một số địa điểm tiềm năng, tuy nhiên đến nay cả hai vẫn chưa đưa ra quyết định cuối cùng. Nếu đề xuất được thông qua, Đài Loan sẽ có trung tâm sản xuất chất bán dẫn ở nước ngoài thứ hai sau trung tâm TSMC tại Mỹ. TSMC vốn là công ty có thế bá chủ trong ngành bán dẫn trên toàn cầu, với vốn hóa thị trường hơn 550 tỷ đô la và chiếm khoảng 54% doanh thu toàn cầu. Nhà máy của tập đoàn này ở Mỹ dự kiến sẽ đi vào hoạt động vào năm 2024. TSMC cũng đang để mắt đến khả năng mở các cơ sở tại Nhật Bản và châu Âu. Theo Taiwan News, Bộ Ngoại giao Nhật Bản sẽ bổ nhiệm một nhân viên hoạch định Đài Loan. Đây là một phần trong cuộc tái cơ cấu dự kiến được tiến hành vào năm tới. Theo đó, thì chuyên gia mới về vấn đề Đài Loan sẽ hoạt động trong phân khu Trung Quốc và Mông Cổ tại Cục
các vấn đề châu Á và châu Đại Dương của Bộ Ngoại giao Nhật Bản. Theo hãng tin Jiji của nước này, thì lý do chính cho việc bổ nhiệm vị trí mới là do căng thẳng gia tăng trên eo biển Đài Loan, khiến cho những công việc liên quan đến vấn đề này tăng theo. Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền đã lên tiếng tán thành việc tái cơ cấu, mô tả đây là một bước tiến quan trọng trong bối cảnh các vấn đề ngoại giao, an ninh và kinh tế liên quan đến Đài Loan đang ngày càng cấp thiết. Và theo thông tin từ Bộ Ngoại giao Nhật Bản, ngoài việc đảm nhận công việc liên quan đến Đài Loan, chuyên gia mới này còn theo dõi những diễn biến xung quanh quần đảo Diaoyutai nằm giữa Trung Quốc và Đài Loan. Theo tờ UDN của Đài Loan, thì các binh sĩ quân đội Singapore đã bắt đầu đóng quân trong doanh trại tại một căn cứ của quân đội Đài Loan ở quận Phong Sơn, thành phố Cao Hùng vào đầu tuần này. Và họ cũng đã tiến hành huấn luyện nhảy dù vào thứ Hai ngày 13 tháng 12 tại bãi đáp Triều Châu ở huyện Bình Đông, cực Nam của Đài Loan, địa điểm quen thuộc của quân đội Singapore trong quá khứ. Đây là lần đầu tiên hai bên đã nối lại hoạt động hợp tác quân sự kể từ khi đại dịch Covid-19 bùng phát và Đài Loan cắt đứt thỏa thuận hợp tác an ninh và trao đổi quốc phòng quốc gia ký năm 2019 với Singapore, do quốc đảo này thiết lập quan hệ ngoại giao với Trung Quốc. Trước đó, lịch sử hai hòn đảo này cũng đã ghi nhận quan hệ hợp tác quân sự lâu đời, bắt đầu từ khi Thủ tướng Lý Quang Diệu và cố lãnh đạo Đài Loan Tưởng Kinh Quốc ký một thỏa thuận để khởi động Project Starlight, một thỏa thuận mật cho phép quân đội Singapore trải qua các cuộc huấn luyện và tập trận chung với các đối tác Đài Loan. Với 75 phiếu thuận và 18 phiếu chống, Thượng viện Mỹ mới đây cũng đã thông qua quyết định bổ nhiệm ông Nicholas Burns, cựu đại sứ Mỹ tại NATO và cựu ngoại trưởng từ năm 2005 đến năm 2008 vào vị trí đại sứ tại Trung Quốc. Điều này thể hiện sự ủng hộ của Thượng viện với quyết định của Tổng thống Joe Biden nhằm giao phó vai trò trung tâm trong mối quan hệ ngày càng rạn nứt giữa hai đối thủ toàn cầu cho nhà ngoại giao kỳ cựu này. Thượng viện Mỹ mới đây đã thông qua quyết định bổ nhiệm ông Nicholas Burns, cựu đại sứ Mỹ tại NATO và cựu ngoại trưởng Mỹ giai đoạn 2005-2008 vào vị trí đại sứ tại Trung Quốc. Việc Tổng thống Biden chọn một nhà ngoại giao kỳ cựu như ông Burns làm đại sứ tại Trung Quốc đánh dấu sự thay đổi trong vai trò của vị trí này, khi mà các cựu đại sứ gần đây nhất đều có xuất thân là các chính trị gia, thay vì có lịch sử trong ngành ngoại giao như ông Burns. Hiện chưa rõ ông Burns sẽ đến Trung Quốc trước Thế vận hội mùa đông 2022 tại Bắc Kinh vào tháng 2 hay không. Trước đó, dù đã được Tổng thống Joe Biden cất nhắc bổ nhiệm vào tháng 8, song quá trình trở thành đại sứ chính thức của cựu ngoại trưởng Mỹ gặp nhiều khó khăn do các tranh chấp trong Thượng viện Mỹ, bao gồm bất đồng về việc thông qua dự luật cấm nhập khẩu hàng hóa từ khu vực Tân Cương vì lo ngại về vấn đề lao động cưỡng bức đối với những người Duy Ngô Nhĩ. Ngoài ra, sự trì hoãn cũng được cho là có liên quan tới việc các đảng viên Cộng hòa ở Thượng viện đã tìm cách gây khó dễ cho hàng chục ứng cử viên của Tổng thống Biden ở các vị trí ngoại giao. Việc này chỉ kết thúc sau khi lưỡng đảng tìm được tiếng nói chung và thông qua một thỏa thuận cho phép bổ nhiệm ông Burns cùng với hai ứng cử viên khác là ông Ramin Toluli với tư cách là trợ lý Bộ trưởng Ngoại giao về các vấn đề kinh tế và kinh doanh và ông Rashad Hussain với tư cách là đại sứ về tự do tôn giáo quốc tế. Trưởng đoàn đàm phán hạt nhân Iran, Thứ trưởng Ngoại giao Ali Bagheri Kani đã cho biết rằng các cuộc đàm phán nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân ký năm 2015 sẽ diễn ra tại thủ đô Viên của Áo vào ngày 17 tháng 12 trước khi tạm dừng trong vài ngày tới. Trên Twitter, thì Thứ trưởng Ngoại giao Ali Bagheri Kani xác nhận cũng đã gặp Phó Tổng thư ký kiêm Giám đốc chính trị của Cơ quan Hành động Đối ngoại châu Âu Enrique Mora và các phái đoàn khác vào ngày 16 tháng 12 để đánh giá tình hình và thảo luận các biện pháp giúp đàm phán đạt kết quả. Ông Kani cho biết rằng là việc đàm phán giữa các bên đã có những tiến triển nhất định, tuy nhiên thì ông không tiết lộ thời điểm cụ thể nối lại đàm phán. Một quan chức giấu tên cũng cho hay rằng là các cuộc đàm phán sẽ nối lại vào ngày 27 tháng 12 tới đây, trong khi một quan chức khác tuyên bố đàm phán sẽ diễn ra vào giai đoạn giữa Giáng sinh và năm mới. Vào ngày thứ Năm vừa qua, thì các đồng minh của NATO đã tiếp tục yêu cầu Nga đẩy lùi mối đe dọa quân sự với Ukraine, đồng thời theo đuổi các cuộc đàm phán ngoại giao để tìm ra tiếng nói chung. Dẫn lại một tuyên bố từ các nhà lãnh đạo EU đưa ra hôm thứ Năm, các thành viên Liên minh quân sự NATO cảnh báo Moscow rằng bất kỳ hành động gây hấn nào nữa đối với Ukraine sẽ gây ra hậu quả lớn và sẽ phải trả giá rất đắt. Các quan chức của NATO đã gặp nhau vào thứ Năm tại trụ sở liên minh ở Brussels. Tại đây thì họ đã có một cuộc họp ngắn với bà Karen Dorfrey, trợ lý Ngoại trưởng Mỹ về các vấn đề châu Âu và giữa châu Á và châu Âu. Trong những tuần gần đây, thì Washington đã chia sẻ thông tin tình báo với các đồng minh về việc Nga huy động quân sự quy mô lớn dọc biên giới Ukraine và cảnh báo về một cuộc xâm lược tiềm tàng sắp xảy ra.
Trong một tuyên bố sau cuộc họp hôm thứ Năm, các đồng minh cũng bác bỏ các cáo buộc của Điện Kremlin về các hành động khiêu khích của Ukraine hoặc NATO. Mỹ đã cảnh báo rằng Nga có thể sử dụng các tuyên bố xâm lược hoặc bịa đặt để làm cái cớ cho một cuộc tấn công hoặc xâm lược quân sự. Các đồng minh cho biết chúng tôi vô cùng lo ngại về hoạt động xây dựng quân sự vô cớ và phi lý của Nga ở biên giới Ukraine trong những tháng gần đây, đồng thời bác bỏ những tuyên bố sai trái của Nga về các hành động khiêu khích của Ukraine và NATO. Chúng tôi kêu gọi Nga ngay lập tức giảm leo thang, theo đuổi các kênh ngoại giao và tuân thủ các cam kết quốc tế về tính minh bạch của các hoạt động quân sự. Nga khẳng định không chịu trách nhiệm về cuộc chiến kéo dài ở miền đông Ukraine. Tuy nhiên, thì phán quyết của tòa án trong vụ án hình sự ở vùng Rostov của Nga hôm thứ Năm có những bằng chứng chỉ ra rằng các đơn vị quân đội Nga đã đóng quân tại các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng ở Donetsk và Luhansk. Sau cuộc họp trực tuyến giữa ông Putin và ông Joe Biden vào đầu tháng này, Nga đã đưa ra một loạt các yêu cầu bao gồm những đảm bảo cứng rắn rằng cả Ukraine và Georgia sẽ không bao giờ gia nhập NATO. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã nói rằng các vấn đề về tư cách thành viên như vậy không phải là việc của Nga. Vào ngày 17 tháng 12 vừa qua, thì Anh và Úc cũng đã chính thức ký kết thỏa thuận thương mại tự do, mở ra cánh cửa giúp trao đổi hàng hóa giữa hai nước có thể tăng thêm 10 tỷ bảng Anh, nghĩa là 13,8 tỷ đô la Mỹ, và cho phép các chuyên gia trong lĩnh vực dịch vụ di chuyển tự do hơn. Trong một buổi lễ được tổ chức theo hình thức trực tuyến ngày 17 tháng 12 vừa qua, Anh và Úc đã chính thức ký kết thỏa thuận thương mại song phương hướng tới việc loại bỏ thuế quan đối với rượu vang của Úc và hạn ngạch miễn thuế đối với thịt bò để giúp các nhà xuất khẩu đang chịu các lệnh trừng phạt của Trung Quốc có thể xoay chuyển được doanh số bán hàng của Anh. Ô tô, rượu, whisky, bánh kẹo và mỹ phẩm của Anh sẽ được loại bỏ thuế quan tại Úc. Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của Úc, tuy nhiên, do các tranh chấp ngoại giao đã dẫn đến việc Bắc Kinh áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với hàng loạt các loại nông sản của Úc vào năm ngoái. Điều này khiến chính phủ Úc thúc giục các nhà xuất khẩu tìm cách giảm sự phụ thuộc vào Trung Quốc. Tính đến tháng 6 năm 2021, tổng thương mại hàng hóa và dịch vụ giữa Anh và Úc đạt 14,5 tỷ bảng Anh, khiến Úc trở thành đối tác thương mại lớn thứ 21 của Anh, chiếm 1,2 trong tổng lượng thương mại trị giá hàng ngàn tỷ của London. Tuy nhiên, đây là hiệp định thương mại đầu tiên mà London đàm phán và ký kết kể từ khi nước này rời khỏi Liên minh châu Âu. Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro vừa cho biết thời gian gần đây ông cũng đã gặp một nhân viên từ cơ quan tình báo trung ương CIA của Hoa Kỳ, song ông không tiết lộ người đó là ai cũng như là cuộc gặp trên có mục đích gì, mà chỉ cho biết rằng ông rất phẫn nộ vì hành động của CIA về cuộc họp bí mật của ông với cơ quan này. Trong bài phát biểu đầy tức giận của mình khi đến thăm hội chợ du lịch quốc tế Venezuela ở La Guaira, Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro gọi cơ quan tình báo trung ương Mỹ là kẻ nuốt lời và cho rằng hành động làm lộ cuộc họp bí mật là do đại sứ Mỹ tại Venezuela chỉ đạo vì ông này ghét người dân Venezuela. Đó đáng lẽ là một cuộc họp tối mật, nhưng chính CIA đã làm lộ tất cả thông tin, rồi sau đó lại đưa ra tuyên bố CIA là kẻ nuốt lời. Chính họ nói cuộc họp này tối mật, rồi cũng chính họ là người cho phát sóng cuộc họp này. Chắc chắn James Story là người chỉ đạo, vì ông ta không được chỉ đạo phái đoàn Mỹ đến thăm Venezuela, nên mới tìm cách trả thù. Chỉ có một người xấu tính và ghét người dân Venezuela như ông ta mới làm được chuyện đó. Ông James Jimmy Story được biết đến với tư cách là đại sứ cho đơn vị các vấn đề Venezuela đặt tại Đại sứ quán Hoa Kỳ ở Bogota, Colombia. Gần đây nhất, ông Story giữ chức phụ tá tại đơn vị các vấn đề về Venezuela và Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Caracas, Venezuela kể từ tháng 7 năm 2018, cho đến khi đại sứ quán này tạm ngừng hoạt động và rút nhân viên ngoại giao do lo ngại về vấn đề an ninh. Ông Maduro không tiết lộ cuộc họp trên được diễn ra vào lúc nào. Gần đây thì một số vụ việc liên quan đến việc binh lính Mỹ giết hại dân thường Syria vô tội bị phanh phui đã làm dấy lên lo ngại trên diện rộng ở Syria. Người dân nước này bày tỏ sự phẫn nộ và lên án mạnh mẽ trước hành động tàn ác nấp dưới vỏ bọc chống khủng bố của Hoa Kỳ ở nước này. Cô Hiba Mires, người dân Syria cho biết những hành động chống khủng bố của Mỹ thực chất chỉ là chiêu trò để che đậy âm mưu xâm lược của nước này. Sự thật đằng sau chiêu bài chống khủng bố của Mỹ là âm mưu muốn xâm chiếm đất nước chúng tôi. Người Mỹ không làm được gì ngoài gieo rắc thêm tàn phá và tai họa cho những người dân vô tội. Một người dân khác cũng vô cùng bức xúc. Mỹ đã xâm lược và chiếm đóng trắng trợn bằng cách hỗ trợ rất nhiều cho những kẻ khủng bố và các phần tử cực đoan để tàn phá và gây mất ổn định đất nước chúng tôi. Chúng cũng đang tìm cách chiếm lấy tài nguyên dầu của chúng tôi ở khu vực phía đông. Mỹ là thủ phạm chính gây ra cái chết cho dân thường dưới vỏ bọc chống khủng bố.
Cô Suha Gussani, một cư dân Syria khác cũng cho biết các khu vực Mỹ chiếm đóng đều giàu tài nguyên và phát triển về kinh tế. Cô cho biết khi chiếm đóng những khu vực này, Mỹ có ý định kiểm soát huyết mạch kinh tế của Syria, ảnh hưởng nghiêm trọng đến nền kinh tế quốc gia và khiến người dân ở đây rơi vào cảnh khốn cùng, cũng như gây sức ép lên chính phủ của Syria. Chương trình Lương thực Thế giới WFP mới đây cũng đã cảnh báo rằng hầu hết người dân Afghanistan đang phải đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực nghiêm trọng. Nguyên nhân là do lạm phát khiến cho đồng tiền mất giá, từ đó khiến cho các gia đình ngày càng khó khăn hơn trong việc duy trì cuộc sống. Tại một cuộc họp giao ban ở Geneva, phát ngôn viên của chương trình Lương thực Thế giới WFP Thomson Phiri nói rằng giám đốc quốc gia của cơ quan này tại Afghanistan đã mô tả tình hình của đất nước hiện nay là khá thảm khốc, thậm chí còn ví tình hình hiện tại giống như một trận tuyết lở của sự đói nghèo. Sau khi Taliban chiếm thủ đô Kabul của Afghanistan vào tháng 8, rất nhiều nguồn viện trợ nước ngoài đã bị cắt. Ngoài ra, khi Mỹ đóng băng khoảng 9,5 tỷ đô la tài sản của Ngân hàng Trung ương Afghanistan, nền kinh tế mong manh của đất nước này còn trở nên tồi tệ hơn. Do giá cả tăng cao, nhiều người Afghanistan không thể mua được các nhu yếu phẩm sinh hoạt cơ bản, chẳng hạn như thực phẩm và nhiên liệu. Hầu hết người dân địa phương, đặc biệt là trẻ em, đang thiếu đói và suy dinh dưỡng. Theo WFP, ước tính có khoảng 98% người Afghanistan không được tiếp cận với đủ lương thực, tăng 17% kể từ tháng 8, một con số rất đáng lo ngại. Kể từ năm 2021, khoảng 15 triệu người Afghanistan đã nhận được hỗ trợ lương thực từ WFP. Cơ quan này cũng đang có kế hoạch tăng cường hỗ trợ nhân đạo cho 23 triệu người dân địa phương đang phải đối mặt với nạn đói nghiêm trọng trong năm tới. Mới đây thì Meta, công ty sở hữu Facebook, đã đưa ra một báo cáo nhằm vạch trần các công ty giám sát tư nhân có hành vi lạm dụng hoặc là tấn công 50.000 người trên các nền tảng của họ, trong đó bao gồm Facebook, Instagram và WhatsApp. Meta đang tạm ngừng khoảng 1.500 tài khoản, chủ yếu là tài khoản giả mạo do 7 tổ chức trên Facebook, Instagram và WhatsApp điều hành. Meta cho biết các thực thể này nhắm mục tiêu đến những người ở hơn 100 quốc gia khác nhau. Trong số đó, một công ty châu Âu có tên là Seacharts và các công ty Israel, Copwell Technology và Blackcove. Meta cho biết họ đã gửi cảnh báo tới 50.000 người và nói rằng họ có thể đã bị nhắm mục tiêu. Meta cáo buộc 7 công ty này đã hack hoặc là sử dụng hồ sơ giả để lừa người dùng, tiết lộ dữ liệu cá nhân. Trong một tuyên bố thì Blackcove cho biết họ không thực hiện bất kỳ hành vi lừa đảo hoặc là hack nào, trong khi Coveweb cho biết họ đã dựa trên các nguồn mở và các sản phẩm của họ không bị xâm phạm bởi bất kỳ phương tiện nào. Cuộc chiến của Meta với các công ty gián điệp diễn ra trong bối cảnh các công ty công nghệ Mỹ có động thái rộng rãi hơn, các nhà lập pháp Mỹ và chính quyền của Tổng thống Joe Biden về việc chống lại những kẻ cung cấp dịch vụ gián điệp kỹ thuật số, đặc biệt là công ty phần mềm gián điệp NSO Group của Israel. Công ty này đã bị đưa vào danh sách đen vào đầu tháng 12 sau khi cách thức công nghệ của nó được sử dụng chống lại xã hội dân sự bị tiết lộ. Có một số dấu hiệu cho thấy các công ty truyền thông xã hội khác đang thực hiện hành động tương tự, với việc Twitter thông báo xóa 300 tài khoản chỉ vài giờ sau thông báo của Meta. Vừa qua, một số quốc gia thuộc Liên minh châu Âu EU cũng đã bắt đầu triển khai tiêm chủng ngừa Covid-19 cho trẻ em từ 5 tới 11 tuổi nhằm ngăn chặn chuỗi lây lan của Covid-19 cũng như tiếp tục duy trì các hoạt động học đường. Chương trình tiêm chủng cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi đã bắt đầu ở một số nước châu Âu nhằm ngăn chặn đà lây lan của Covid-19. Hungary, Tây Ban Nha, Litva, Hy Lạp, Slovenia và Đức là một trong số những quốc gia bắt đầu chiến dịch tiêm chủng Covid-19 cho trẻ em. Tại Hungary, lô hàng gồm 138.000 liều vaccine cho trẻ em đã đến vào thứ Ba và sẽ được thực hiện tại tổng số 77 bệnh viện trên cả nước. Cho đến nay, 38.000 người ở Hungary đã đăng ký cho con của họ được tham gia vào chương trình này. Theo trang web chính thức của chính phủ, loại vaccine được dùng trong chương trình này chỉ có một loại là Pfizer. Tây Ban Nha cũng bắt đầu chiến dịch tiêm chủng cho khoảng 3,3 triệu trẻ em trong độ tuổi từ 5 đến 11 tuổi vào thứ Tư. Nhóm tuổi hiện có tỷ lệ mắc Covid-19 trong 14 ngày cao nhất ở Tây Ban Nha, với tỷ lệ hơn 646 ca mắc trên 100.000 người. Lô hàng đầu tiên gồm 1,3 triệu liều vaccine Pfizer được điều chế đặc biệt cho trẻ em đã đến Tây Ban Nha vào thứ Hai. Mỗi khu vực ở Tây Ban Nha đều sẽ có quyền tự do quyết định chương trình tiêm chủng của riêng mình. Tuy nhiên, hầu hết đã chọn bắt đầu tiêm chủng cho trẻ em từ 10 cho đến 11 tuổi trước các nhóm tuổi nhỏ hơn. Tương tự như vậy, tại Hungary, trẻ em sẽ được tiêm 2 liều vaccine, với liều thứ hai được tiêm sau mũi thứ nhất 8 tuần. Tại Litva, việc tiêm chủng cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi đã bắt đầu vào thứ Tư. Khoảng 2.000 trẻ em đã được đăng ký tiêm chủng và sẽ được tiêm 2 mũi cách nhau 3 tuần, theo khuyến cáo của Cơ quan Dược phẩm châu Âu. Latvia đã nhận được lô vaccine Pfizer-BioNTech đầu tiên cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi và sẽ triển khai chiến dịch tiêm chủng vào cuối tuần này. Việc tiêm chủng cho cả trẻ em và người lớn vẫn tùy thuộc vào sự lựa chọn của từng cá nhân.
Việc tiêm chủng cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi bằng vaccine Pfizer-BioNTech cũng đã bắt đầu vào thứ Hai tại Hy Lạp. Kể từ ngày 10 tháng 10, các bậc cha mẹ ở Hy Lạp đã có thể đăng ký tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi và cho đến nay 29.000 trẻ em đã được đăng ký. Ở Đức và Slovenia, chương trình cũng đã bắt đầu. Đức đã khởi động chiến dịch tiêm chủng COVID-19 cho trẻ em vào thứ Hai và Slovenia bắt đầu chương trình này vào thứ Ba. Các bác sĩ nhi khoa ở Slovenia đặc biệt khuyến cáo tiêm phòng cho trẻ em mắc bệnh mãn tính và những người tiếp xúc với những người có nguy cơ cao. Trong khi đó, Đức đã phát động chiến dịch tiêm chủng cho trẻ em trong độ tuổi này vào thứ Hai. Tuy nhiên, vaccine này chỉ được cung cấp cho những trẻ có bệnh từ trước, dựa trên khuyến nghị của Ủy ban Thường vụ về tiêm chủng của đất nước. Một tòa án ở Argentina mới đây cũng đã mở một cuộc điều tra những vi phạm nhân quyền của quân đội Myanmar đối với người thiểu số theo đạo Hồi Rohingya trong quá khứ. Hình ảnh được ghi lại cho thấy, nhà hoạt động người Rohingya Matunkhin đã xuất hiện tại tòa án Comodoro Pai ở thủ đô Buenos Aires, Argentina để tham gia cuộc điều tra chống lại quân đội Myanmar vì những hành vi đàn áp người Rohingya. Tôi ở đây hôm nay vì cuộc điều tra. Tôi sẽ cung cấp lời khai dựa trên những gì đã xảy ra với tôi ở Myanmar. Tôi, người thân, bạn bè và những người Rohingya khác đã phải đối mặt với cuộc đàn áp có hệ thống trong thời gian dài, đặc biệt là tháng 8 và tháng 9 năm 2017. Rất nhiều anh chị em tôi đã bị quân đội Myanmar giết hại và hãm hiếp. Ngoài ông Tunkhin, còn 6 phụ nữ người Rohingya cũng ra làm chứng trước tòa án Argentina và được xem là nguyên đơn trong vụ án. Họ nói rằng họ từng là nạn nhân của các hành vi đàn áp và tra tấn. Kể từ năm 2017, hơn 730.000 người Hồi giáo Rohingya đã rời Myanmar để trốn chạy khỏi cuộc đàn áp do quân đội Myanmar thực hiện. Họ buộc phải sống trong các trại tị nạn tồi tàn ở khu vực biên giới Bangladesh. Trong một tuyên bố, Liên Hợp Quốc nói rằng cuộc đàn áp được thực hiện với mục đích diệt chủng. Theo truyền thông địa phương, ngân hàng hàng đầu Anh Quốc HSBC cũng đã vừa bị cơ quan chức năng sở tại phạt số tiền 64 triệu bảng Anh, nghĩa là tương đương 85 triệu đô la Mỹ vì những lỗi trong hệ thống chống rửa tiền. Trong một thông báo, cơ quan quản lý tài chính Vương quốc Anh FCA nêu rõ 3 bộ phận quan trọng trong hệ thống giám sát dịch của ngân hàng HSBC đã mắc một loạt lỗi nghiêm trọng trong 8 năm, từ tháng 3 năm 2010 đến tháng 3 năm 2018. FCA cho rằng những sai sót này bao gồm việc không xem xét những rủi ro liên quan và không thực hiện đánh giá rủi ro kịp thời đối với những giao dịch khả nghi, cũng như việc HSBC không kiểm tra, cập nhật dữ liệu kịp thời hệ thống để xác định những giao dịch có dấu hiệu đáng ngờ. Ông Mark Stewart, giám đốc điều hành FCA khẳng định những sai sót này là không thể chấp nhận. Hành động trên sẽ khiến ngân hàng và người dân phải đối mặt với những rủi ro khôn lường. Nguồn tin cho biết HSBC đồng ý với những lỗi FCA đưa ra và chấp nhận nộp phạt số tiền gần 64 triệu bảng Anh. Đồng thời, ngân hàng hàng đầu Anh Quốc cam kết sẽ thực hiện nghiêm túc quy định về phòng chống tội phạm tài chính và bảo vệ tính vẹn toàn của hệ thống tài chính toàn cầu. Kính thưa quý vị, Brazil mới đây cũng đã tiến hành nâng cấp sân vận động mang tính biểu tượng sân Maracanã nằm ở thành phố Rio de Janeiro. Sân đấu này trong tương lai sẽ mang một diện mạo mới với mặt sân cỏ được làm lại hoàn toàn. Hình ảnh ghi lại từ trên cao cho thấy toàn bộ bề mặt cỏ của sân vận động Maracanã đã được xới bỏ để lộ phần đất nền và hệ thống cấp nước bên dưới. Sau khi được nâng cấp và gia cố bằng các sợi polyethylene được cắm sâu vào đất 18 cm, cao hơn 2 cm so với bề mặt của sân. Chi phí cải tạo sân Maracanã gần 4 triệu Real Brazil, tương đương hơn 700.000 đô la Mỹ và sẽ mất 90 ngày để hoàn thành. Trận bán kết Korea Cup Championship sẽ là trận đấu đầu tiên được diễn ra tại sân vận động Maracanã sau khi hoàn thành việc nâng cấp. Úc quả là một mái nhà của những sinh vật kỳ lạ nhất trên trái đất, từ những chú nhện khổng lồ đến đủ các loại rắn trú ngụ khắp nơi, cũng đã đủ khiến cho người ta ớn lạnh. Ấy vậy mà dường như người dân nước này lại được thêm một phen rùng mình hơn nữa, khi mà vào thứ Sáu vừa qua thì các nhà khoa học Úc đã vừa cho biết rằng loài cuốn chiếu đầu tiên với hơn 1.000 chân đã được phát hiện ở nước này, với hỗn danh đó chính là loài chân đốt nhiều chân nhất trái đất. Theo các nhà khoa học Úc, loài cuốn chiếu với số chân lên đến 1.306 này được tìm thấy dưới lòng đất ở một khu vực khai thác ở Tây Úc vào năm 2020, song chỉ mới được công khai vào đầu tháng này. Loài này sống trong môi trường hoàn toàn không có ánh sáng dưới lòng đất chứa đầy sắt và đá núi lửa. Do không có mắt, nó sử dụng các giác quan khác như xúc giác và khứu giác để nhận thức môi trường xung quanh. Loài này thuộc họ cuốn chiếu ăn nấm, vì vậy các nhà nghiên cứu nghi ngờ đó cũng chính là thức ăn của loài này. Số chân ban đầu được ước tính là khoảng 800. Chúng tôi đã dùng kính hiển vi có độ tinh vi rất cao để chắc chắn không bỏ sót bất kỳ cái chân nào trong quá trình đếm. Đây là một công đoạn rất khó khăn vì con vật này dài chưa đến 10 cm, rộng và dày chưa đến 1 mm. Nếu chỉ nhìn bằng mắt thường, không ai có thể biết con vật này lại có nhiều chân như vậy.
Loài cuốn chiếu mới được phát hiện này sau đó đã được đặt tên là Eumillipes Persephone, có nghĩa là ngàn chân. Cái tên này cũng ám chỉ nữ hoàng của thế giới ngầm trong thần thoại Hy Lạp cổ đại. Với số chân trên dưới hàng ngàn, Eumillipes Persephone cũng ghi tên mình vào danh sách loài chân đốt có số chân kỷ lục, vốn trước đó được nắm giữ bởi một loài cuốn chiếu có 750 chân được tìm thấy ở California, Mỹ. Trong số 4 cá thể được tìm thấy, các con cái trưởng thành thường có nhiều chân hơn con đực. Theo đó, một trong những con cái trưởng thành được mô tả trong nghiên cứu có đến 1.306 chân và con kia có 998 chân. Hai con đực trưởng thành có lần lượt là 818 và 778 chân. Việc các cá thể cuốn chiếu có số chân không đồng đều vì chúng lột xác, phát triển và thêm các đoạn 4 chân trong suốt cuộc đời của mình. Nhóm nghiên cứu đã phát hiện tổng cộng 8 cá thể cuốn chiếu Eumillipes Persephone trong quá trình nghiên cứu thực địa của họ và các thí nghiệm sẽ được tiến hành để tìm hiểu thêm về loài mới này. Thưa quý vị, món súp Jumu của Haiti được người dân nước này coi là biểu tượng của tự do đã được UNESCO chọn vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể của thế giới vào ngày 16 tháng 12 vừa qua. UNESCO đã đưa món súp Jumu của Haiti vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể. Đó là một món súp bí ngô được nấu từ rau, thịt và mì ống. Đây còn là một món ăn tinh thần của người dân vì đây được xem là biểu tượng của sự tự do. Jumu từng là thức ăn chỉ dành cho chủ của những người nô lệ và người Haiti đã giành lại được độc lập từ Pháp vào năm 1804. Khi nhận được thông tin này, đại sứ Haiti tại UNESCO xúc động. Khoảnh khắc lịch sử này thuộc về tất cả người dân Haiti. Chính họ mới là người bảo vệ di sản này. Đây là biểu tượng cuối cùng của cuộc chiến chống chế độ nô lệ, chống lại chủ nghĩa thực dân, chống phân biệt chủng tộc. Món súp này hiện nay được dùng như một bữa sáng truyền thống vào Chủ nhật. Nó cũng được dùng vào ngày 1 tháng 1 là ngày độc lập của Haiti. Anh hiện đang là quốc gia đang chứng kiến sự lan rộng với tốc độ chóng mặt của biến thể Omicron, và với tình hình đáng lo ngại như hiện nay, nữ hoàng Anh Elizabeth đệ nhị đã thông báo hủy bữa tiệc Giáng sinh truyền thống của gia đình vào tuần tới. Quyết định hủy bỏ buổi tiệc gặp mặt 50 hoàng thân trước lễ Giáng sinh tại lâu đài Windsor được nữ hoàng Elizabeth II đưa ra như một biện pháp phòng ngừa trước những e ngại của việc gặp gỡ nhiều người sẽ tạo thêm rủi ro trong bối cảnh tình hình dịch bệnh tại Anh đang hết sức phức tạp. Đây là năm thứ hai sự kiện truyền thống này bị hủy bỏ. Bày tỏ sự tiếc nuối, nhưng nữ hoàng Elizabeth II hy vọng đây sẽ là điều đúng đắn vì tất cả mọi người. Hồi 15 tháng 12, Anh ghi nhận số ca mắc mới cao kỷ lục kể từ đầu dịch. Giám đốc y tế Chris Whitty đã cảnh báo người dân cần hạn chế tiếp xúc trừ khi họ phải chuẩn bị cho dịp lễ Giáng sinh. Thưa quý vị, những chú chó ở Peru mới đây cũng đã được chủ hóa trang để tham dự một lễ hội Giáng sinh dành riêng cho chúng. Cuộc thi thời trang Giáng sinh Can Noel đã quy tụ hàng chục chú chó của thủ đô Lima, Peru. Tham dự sự kiện, những người bạn 4 chân được chủ mặc lên các trang phục đầy màu sắc. Chúng tôi sẽ trao giải thưởng dựa trên tiêu chí về tính độc đáo, sáng tạo cũng như chất liệu của bộ trang phục. Đặc biệt, vật liệu tái chế sẽ được cộng thêm điểm. Chú chó giành được ngôi vị cao nhất cuộc thi tên là Princess với trang phục cây thông Noel. Thông qua sự kiện này, ban tổ chức muốn nhắc nhở mọi người dành sự quan tâm cần thiết cho thú cưng của mình trong kỳ nghỉ lễ cuối năm, thời gian mà con người dành thời gian để vui vẻ cùng nhau, chứ không thú cưng. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Con Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.